chỉ khiến bạn trở nên tươi mới, phong cách hơn mà những màu sắc trang phục này còn giúp bạn sang trọng quý phái hơn bội phần. Màu sắc là một trong những yếu tố nền tảng để tạo nên một bộ trang phục. Nếu bạn biết cách chơi đùa biến hóa, phối hợp màu sắc linh hoạt, bạn sẽ tỏa sáng rực rỡ dù chỉ ăn mặc cực đơn giản. Bài viết dưới đây sẽ chỉ ra 7 màu sắc cực xanh, giúp bạn thanh lịch hơn hẳn trong dịp Tết này. 1. Xanh lá đậm. Màu xanh đậm mang đến sự sang trọng, quyền quý, có thể làm hài lòng bất kỳ tín đồ thời trang nào. Hãy chọn chất liệu vải dày để làm nhấn mạnh độ sâu của màu này nhé. 2. Hồng ngọc trai. Hồng ngọc trai tượng trưng cho sự nữ tính, ngọt ngào và duyên dáng. Bạn có thể kết hợp màu này với màu trắng, đỏ tía, đen hoặc xanh đậm. Với trang phục tông màu này, chị em trông cực nhã nhặn, nền nã và sang trọng thanh lịch. 3. Xanh coban sẫm. Xanh coban sẫm tạo cho chị em nét đẹp quyền thế, hoàng gia sang trọng. Với chất liệu da lụn, lông, độ sang của màu sắc này sẽ càng được nhấn mạnh hơn nữa. Bạn có thể mặc áo khoác dạ, áo len, choàng khanh hoặc mặc váy có màu này, đều rất phong cách. Và khi kết hợp màu sắc, hãy phối nó với màu trắng, cam, đen nhé. 4. Màu đỏ rượu vang. Nếu bạn vừa muốn bản thân gợi nên nét quyến rũ lại vừa có gì có cổ điển, quyền quý thì màu đỏ rượu vang này là một lựa chọn tuyệt vời. Màu sắc này không chỉ phù hợp trong các buổi tiệc với những chiếc váy ôm sát cơ thể quyến rũ tuyệt đỉnh mà còn cực hợp để diện đi hẹn hò hay dạo phố đấy. 5. Màu cam. Màu cam thổi bừng sức sống, khiến chị em trở nên ngọt ngào mà tươi mới, rạng rỡ hơn trong những ngày xuân tới. Bạn có thể kết hợp màu xanh với màu đen, trắng, kem. 6. Màu tím. Khá nhiều người sợ màu tím bởi không biết kết hợp chúng như thế nào. Song đừng vội bỏ qua màu này, hãy kết hợp chúng với tông màu xanh dương đậm, đồng thời nhấn nhá qua một số phụ kiện như thắt lưng, túi, khăn quàng cổ, bạn sẽ có diện mạo hoàn toàn mới, vừa cá tính lại vừa sang trọng. 7. Màu xanh dương. Tông màu sáng, mạnh mẽ dữ dội này khiến chẳng ai có thể rời mắt khỏi bạn. Áo khoác, túi xách, váy tất cả đều hợp với gam màu này. Đừng ngần ngại dùng nó trong trang phục, bạn sẽ bừng sáng ngay lập tức trong đám đông bởi sự sang trọng, quyền lực.